trong đời mà không sợ. Không sợ mẹ thì sợ cha. Từ lúc bé tôi sợ ma, khi lớn lên tôi sợ vợ, vợ của tôi thì tôi sợ. Sợ thì sợ mà chơi thì chơi. Ngon ha. Mày nói gì mày dám có bồ không? Ai có vợ mà chẳng có bồ. Bồ được gọi là cưng. Vợ thì sống công khai, cưng nằm trong bí mật. Cưng được yêu hơn vợ. Vợ được một là cưng được hai. Nó sợ mày luôn. Mày con vợ mày nghe được nó cạo đầu mày. Nó cạo rồi, tóc mới ra lúng thúng rồi thấy à. Nhưng mà tôi thông minh lắm. Tôi làm mấy câu đoạn cuối hay quá cho vô nhà lại. Đoạn cuối sao? Gặp những lúc hiểm nguy, vợ bên ta kề cận, cưng thì biến mất dạng, chỉ có vợ là năm bà quan. Mày nịnh vợ thấy ớn luôn vậy ta. Giờ anh hỏi em nè. Gì? Em phân biệt giữa bồ và vợ như thế nào? Bồ và vợ hả? Ừ. Nó khác xa lắm. Xa thâm thẳm luôn á. Không những tôi phân biệt, tôi còn làm thơ lục bát cho ông nghe. Nếu thấy hay, mở điện thoại tôi bắn bluetooth qua cho ông. Dữ nè. Tao nghe sao? Ừ. Nghe nè. Bồ là bàn nhậu có mồi, vợ là cơm nguội đáy nồi hẩm hiu. Bồ là nơi tỏ lời yêu, vợ là nơi trút bao nhiêu bực mình. Bồ là rượu quý ở trong bình, vợ là nước ở ao đình thấy ghê. Nhìn bồ con mắt nó phê phê, nhìn vợ con mắt nó ghê ghê, nó gườm gườm. Bồ tiêu thì chẳng tiếc tiền, vợ tiêu một cắt thì liền kêu than. Bồ giận thì quỳ lạy thắp nhang, vợ giận bị mắng bị phan cây liền. Một khi túi hãy còn tiền, bồ ôm tấm thiếp hôn liền lấy anh. Một mai hết sạch sành xanh, bồ đi vợ lại đón anh về nhà. Bồ là lều, vợ là nhà, gió lớn lều sụp cái nhà còn nguyên.